Xin kính chào quý vị. Lần đầu tiên trong năm 2023, giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam có sắc xanh. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, xuất khẩu cá ngừ trong tháng 11 năm 2023 tăng 23% so với cùng kỳ, đạt gần 79 triệu đô. Tính lũy kế 11 tháng đầu năm, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt 772 triệu đô, giảm 19% so với cùng kỳ. Các sản phẩm cá ngừ của Việt Nam đã được xuất khẩu sang 110 nước trên thế giới. Về sản phẩm, sau nhiều tháng tăng giảm thất thường kể từ đầu năm 2023, xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam đã ổn định hơn và duy trì sự tăng trưởng từ tháng 9 trở lại đây. Tốc độ tăng trưởng của xuất khẩu của nhóm sản phẩm này cũng ngày càng tăng. Tính riêng trong tháng 11 năm 2023, xuất khẩu cá ngừ đóng hộp tăng 51% so với cùng kỳ năm 2022. Cùng với đó thì xuất khẩu nhóm sản phẩm chủ lực của Việt Nam là thịt loi cá ngừ đông lạnh cũng có xu hướng phục hồi trong tháng cuối năm. Về thị trường thì lạm phát tại các thị trường lớn đang có xu hướng xuống thang. Mùa lễ hội cuối năm cũng đang đến gần và để chuẩn bị cho việc khởi động lại các hạn ngạch ưu đãi thuế quan trong năm mới thì các thị trường xuất khẩu cá ngừ lớn đang có xu hướng tăng trưởng nhập khẩu cá ngừ trong những tháng cuối năm. Không chỉ có Mỹ và Canada, xuất khẩu cá ngừ sang EU và Israel cũng đang tăng nhập khẩu trong tháng 11. Tại thị trường Mỹ thì xuất khẩu cá ngừ tiếp tục tăng trưởng trong tháng 11 với mức tăng 19% so với cùng kỳ. Tuy nhiên, mức tăng này vẫn không đủ bù đắp lại được lượng sụt giảm trước đó, nên tính lũy kế 11 tháng đầu năm 2023, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ sang thị trường này vẫn giảm 35%. Trong số các sản phẩm cá ngừ xuất khẩu sang thị trường Mỹ, thì xuất khẩu các nhóm sản phẩm cá ngừ chế biến và đóng hộp của Việt Nam có xu hướng tăng trưởng liên tục trong nửa cuối năm. Đáng chú ý là tính đến hết tháng 11 năm 2023, xuất khẩu nhóm sản phẩm cá ngừ chế biến khác, trong đó chủ yếu là loi cá ngừ hấp đông lạnh, tăng 23%. Cùng với Mỹ thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Canada cũng tăng trưởng liên tiếp trong 2 tháng qua. Xuất khẩu sang thị trường này trong tháng 11 tăng phi mã 117% so với cùng kỳ. Trong số các nhóm sản phẩm cá ngừ xuất khẩu sang Canada thì xuất khẩu cá ngừ đóng hộp và thịt loi cá ngừ đông lạnh mã HS0304 là hai nhóm sản phẩm có tốc độ tăng trưởng cao nhất trong tháng qua. Giá trị xuất khẩu nhóm sản phẩm thịt loi cá ngừ đông lạnh mã HS0304 tăng gấp 3 lần so với tháng 11 năm 2022, còn cá ngừ đóng hộp tăng gấp 2 lần. Và hiện cá ngừ đóng hộp là nhóm sản phẩm duy nhất có sự tăng trưởng xuất khẩu sang thị trường này. Còn tại thị trường EU, hạn hán tại kênh đào Panama vẫn tiếp tục làm cản trở xuất khẩu nguồn cung cá ngừ từ Ecuador sang EU. Bên cạnh đó thì để kịp đón đầu cho việc khởi động lại các hạn ngạch ưu đãi thuế quan theo Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU gọi tắt là EVFTA, trong năm 2024 đã làm tăng các đơn hàng từ thị trường này. Tính riêng trong tháng 11, xuất khẩu cá ngừ sang EU tăng 64% so với cùng kỳ. Trong số các nước EU thì Italia vẫn tiếp tục tăng mạnh nhập khẩu từ Việt Nam. Cùng với đó thì xuất khẩu cá ngừ sang Đức và Hà Lan cũng đã có sự đảo chiều tăng trở lại trong tháng 11. Với tình hình này thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam dự kiến sẽ tiếp tục tăng trong tháng 12, đặc biệt là tại các thị trường lớn như Mỹ, EU và Canada. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.